Theo Kinh Thánh, chúng ta đã biết rằng Chúa Jesus bị đóng đinh và chết trên cây thập tự giá. Nhưng làm sao hình ảnh ấy lại trở thành một biểu tượng tôn giáo được hàng tỷ người sử dụng khắp nơi trên thế giới? Và từ khi nào mà biểu tượng này được sử dụng và ý nghĩa của nó là gì? Mình là Trucy và hôm nay mọi người hãy cùng mình và Sang đi tìm lời giải cho những câu hỏi này nhé. Trước khi được gọi là cây thánh giá, biểu tượng này được gọi là hình chữ thập. Nó có cấu tạo rất đơn giản với chỉ hai đường thẳng giao nhau. Về cơ bản, nó là sự kết hợp của hai trục. Trục đông tây là thời gian, là chu kỳ mọc và lặn của mặt trời hàng ngày. Còn trục trên dưới là không gian giữa trời và đất. Nó là biểu tượng tổng hòa của toàn vũ trụ. Vì thế mà nó được tìm thấy từ thời thượng cổ ở rất nhiều nơi trên thế giới. Trong nhiều nền văn hóa cổ đại cũng đã có nhiều biểu tượng hình chữ thập như chiếc chìa khóa Ankh ở Ai Cập, cây gậy của thần Tammuz ở Lưỡng Hà, chữ thập mặt trời ở châu Âu, chữ vạn swastika ở Ấn Độ, hay thậm chí là hình Hà Đồ Lạc Thư ở Trung Hoa. Tên gọi chữ thập trong tiếng Việt cũng là bắt nguồn từ chữ số 10 trong tiếng Hán. Những biểu tượng kể trên tuy trông giống cây thánh giá trong Kitô giáo, nhưng tuyệt đối không phải là cây thánh giá. Tuy nhiên, vì có nhiều sự tương đồng như vậy trong lịch sử mà một số học giả vào thế kỷ thứ 19 và rất nhiều ý kiến hiện nay cho rằng cây thánh giá hình chữ thập là một biểu tượng của ngoại giáo. Thật ra Chúa Jesus đã chết trên một cây cọc thẳng đứng và Hội Nhân chứng Geneva đã chính thức không chấp nhận việc sử dụng cây thánh giá kể từ năm 1936. Như vậy, câu hỏi đặt ra ở đây là vì sao và từ khi nào mà cây thánh giá đã được giáo hội sử dụng để tượng trưng cho Kitô giáo và ý nghĩa của nó là gì? Cuộc đời của Chúa Jesus chủ yếu được ghi chép trong Kinh Thánh Tân Ước. Ông được sinh ra vào khoảng năm thứ 4 trước công nguyên, trong thời kỳ mà vùng Palestine, lúc này được gọi là tỉnh Judea, đang thống khổ dưới ách cai trị của đế chế La Mã. Năm 30 tuổi, ông bắt đầu giảng đạo về tình yêu thương, thực hiện nhiều phép lạ và nhận mình là con trai của Chúa. Vì vậy mà giới cầm quyền Do Thái đã buộc ông tội bán bổ Thiên Chúa của họ và đưa ra xét xử trước tổng trấn La Mã Pontius Pilate. Ông bị quân La Mã hành hình bằng cách đóng đinh lên cây thập giá vào ngày thứ 6. Nhưng các môn đồ của ông tin rằng ông đã phục sinh vào ngày Chủ nhật. Cái chết và sự phục sinh của Jesus chính là cơ sở cho một tôn giáo mới, được các tông đồ của ông sáng lập sau đó và lan rộng đến châu Á, châu Phi và châu Âu. Qua các tài liệu đầu công nguyên sau khi Chúa chết, ta có thể thấy cộng đồng Kitô giáo lúc bấy giờ đều đã nhất trí rằng cây thánh giá hành hình Ngài là một cây cột có thanh ngang. Trong lá thư của Thánh Barnabas, ông đã so sánh cây thánh giá với dáng đứng dang hai tay của ông Moses trong trận chiến với dân Amalek. Các tác giả Hy Lạp so sánh nó với chữ Tau trong bảng chữ cái của họ, còn Thánh Justin Tử Đạo thì ví nó như hàng loạt những vật dụng thường ngày như cột thuyền buồm, cái mỏ cày hay dáng đứng của con người. Và còn rất nhiều những tác giả khác vào thời kỳ này đều công nhận rằng Chúa đã chết trong tư thế dang rộng hai tay trên cây thập tự. Như vậy, vào đầu công nguyên, người ta đã rao giảng về thập tự giá như biểu tượng của cái chết của Chúa ở khắp nơi. Tuy nhiên, hình ảnh của nó đã rất ít được sử dụng trong thời kỳ này và chỉ thật sự trở nên phổ biến vào khoảng thế kỷ thứ 4, tức là hơn 300 năm sau khi Chúa thăng thiên. Vậy thì điều gì đã xảy ra? Trong những thời kỳ đầu, các tín đồ Kitô liên tục bị bức hại và đàn áp bởi các hoàng đế La Mã. Họ đã phải sử dụng những biểu tượng khác để bí mật thể hiện lòng tin của mình, như con cá Ichthus là viết tắt của 5 chữ Hy Lạp nghĩa là Jesus Christ, con trai của Chúa, đấng cứu thế. Mọi chuyện thay đổi vào thời của Constantine Đại Đế. Tương truyền rằng, vào năm 312 trong trận cầu Mivian, Constantine đã trông thấy hình ảnh một cây thánh giá trên bầu trời. Sau đó, ông đã ra lệnh cho quân La Mã đặt lên những tấm khiên, nón và cờ hiệu, chữ viết tắt tên của Chúa là Kyro, và giành được nhiều chiến thắng quan trọng. Đây được xem là một bước ngoặt trong lịch sử Kitô giáo, khiến Constantine bắt đầu tin vào Jesus. Ông ban hành sắc lệnh Milan, hợp pháp hóa Kitô giáo trên toàn La Mã và chấp nhận cải đạo không lâu trước khi chết vào năm 337. Vì vậy mà giáo hội tại Rome mới được gọi là giáo hội Công giáo La Mã. Constantine còn hướng dẫn cho mẹ ông, Hoàng thái hậu Helena, đến đất thánh Jerusalem để đi tìm mộ Chúa. Theo các sử gia thời đó, Helena đã cho phá bỏ một ngôi đền thờ thần Venus tại khu vực Jesus bị hành hình và khai quật khu đất tại đó. Bà tìm thấy ngôi mộ của Chúa cùng với 3 chiếc thập giá và cùng với một số đinh, được cho là cây thập giá của Chúa và 2 tên trộm. Tuy nhiên, không ai biết được cây thập tự nào là của Chúa.
Vì vậy mà giám mục của Jerusalem đã dẫn thêm một người phụ nữ sắp chết đến chạm vào lần lượt 3 cây thập giá, và cái cuối cùng đã chữa khỏi bệnh cho bà ta. Đó được gọi là phép màu của chính cây thập tự đã đóng đinh Chúa, và nó trở thành biểu tượng chính thức mới của Kitô giáo. Helena sau đó cho xây dựng nhà thờ mộ thánh tại đây để cất giữ một phần thập tự giá đích thực. Những tín đồ Kitô khi hành hương đến Jerusalem đã mang về những mảnh gỗ thánh. Vào khoảng từ năm 306 cho đến 308, hình ảnh cây thánh giá đã được lan truyền khắp nơi trên thế giới. Ở La Mã thời cổ đại, cây thập tự là một công cụ dã man để hành hình các tù nhân, kẻ trộm và những dân tộc nô lệ. Nhưng ngày nay, cây thánh giá là biểu tượng gợi nhắc cho người ta về cái chết của Chúa Jesus trên cây thập tự, về lòng yêu thương nhân loại vô hạn của Chúa. Các tín đồ xem cái chết của Jesus là một sự tự nguyện hy sinh để chuộc tội tổ tông cho nhân loại, để cứu rỗi con người, và họ có thể lên thiên đàng sau khi chết. Tội tổ tông, tức là tội của Adam và Eva, đã trái lệnh Thiên Chúa mà ăn lấy trái cấm ở vườn địa đàng, và nhân loại phải chịu sự đau khổ từ đó. Jesus được xem là Thiên Chúa nhập thể ở hình dáng con người, và vì thế người đã vinh quang chiến thắng cái chết. Cây thánh giá chính là hình ảnh của Chúa Jesus, và vì thế nó đã trở thành một biểu tượng mầu nhiệm, có thể giúp con người thêm hy vọng và sức mạnh để chiến thắng cái chết, bệnh tật và bảo vệ họ trước những thế lực đen tối. Cây thánh giá còn chính là hình mẫu để đo lường, sắp đặt những không gian thiêng liêng như các nhà nguyện, nhà thờ, quảng trường hay nghĩa trang. Nó chính là một trong những biểu tượng tôn giáo được người ta sử dụng phổ biến nhất trên thế giới. Và như vậy có nghĩa là đã từng có rất nhiều biểu tượng trông giống như cây thánh giá ở nhiều nền văn hóa khác nhau từ thời thượng cổ, nhưng cây thánh giá chỉ thật sự trở nên phổ biến trên toàn thế giới kể từ sự xuất hiện của Kitô giáo, nhất là từ thời của thánh Constantine và thánh Helena. Hôm nay, mỗi khi bạn nhìn thấy một cây thánh giá, đó chính là hình ảnh của sự chiến thắng cái chết, của tình yêu nhân loại của Chúa Jesus trong niềm tin Kitô giáo. Mình hy vọng bạn đã hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo dưới phần comment, và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Trucy. Mình là Sang. Rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.